You are the cherry on top, the apple of my eye. You have me at hello, and I'll never say goodbye. You're a diamond in the rough, a needle in the hay, the moon in my night, the sun in my day. And I don't know why I got so lucky. The crackle and pop, the icing on the cake, the smile on my face. You're the fish in the sea, the knees on the bees, the flame in my fire, stars in my sky. I don't know why. Mình xin giới thiệu một chút, mình là Ellie, là founder của BNA. Thì hôm nay rất là vui, BNA và Bloomy và Nono có tổ chức một workshop dành cho các cặp đôi, các bạn đang yêu nhau hoặc là các bạn đang single. Các bạn cũng đang có mong muốn là có thể có một sự tìm hiểu mới, hoặc là đang đơn phương cũng được. Thì là cái topic của buổi workshop ngày hôm nay đấy chính là Love is the sound of us. Có nghĩa là đối với bạn tình yêu là gì, và cái âm thanh đấy của tình yêu đối với bạn là gì. Và buổi ngày hôm nay mình đến đây với mong muốn là có thể chia sẻ với mọi người một chút về tình yêu, và thứ hai là hướng dẫn mọi người làm người cốc đến tình yêu cho chính mình và cho một nửa kia của mình. Cho Huyền miêu tả cái cảm xúc hiện tại của Huyền về tình yêu thì Huyền sẽ dành cái từ gì cho nó? Thì em sẽ dành từ là nhớ. Nhớ. Ok. Mùa đông là mùa để nhớ đúng không ạ? Chào mọi người. Thực ra là phải hơn 10 năm nay mình mới đứng trước nhiều người như thế. Mặc dù là mình là người tư vấn cho rất là nhiều người rồi, nhưng mà đứng trước thế này thì rất là lâu rồi. Cái cốc nến ý, thì thực ra của mình không có gì đặc biệt hơn so với cốc nến khác, nhưng mà mình muốn đứng ở đây để chia sẻ về những cái điều mà mình muốn gửi gắm đối với cái cây nến này. Mình đặt tên là True Love bởi vì gần đây mình mới tìm được cái True Love của mình. Mọi người có biết là thực ra mình nghĩ là khi mà nói về True Love ý, thì mọi người sẽ nghĩ rằng là mình đang có một nửa của mình, nhưng mà thực ra là không phải. Vì True Love đó là mình tìm thấy tình yêu từ chính mình. Đã có rất lâu rồi mình bận công việc rồi, gia đình, mình quên mất chăm sóc chính bản thân. Và dần dần thì mình đã trải qua tình yêu, đã trải qua những đổ vỡ, và bây giờ mình lại yêu lại từ đầu. Thế giới này có 7 triệu người thì chắc chắn là ngôi sao của anh sẽ đến, sẽ tìm đến em. Và chúc mọi người là đều có những ngôi sao như vậy.
Cảm ơn tất cả mọi người. Và cả chủ nhân cuối cùng của cốc nến ngày hôm nay mang tựa đề là Nắng mùa đông ạ. Và chủ nhân của cốc nến này mong muốn được truyền tải thông điệp của cốc nến này thông qua những lời hát ạ. Có thể mới thu được không ạ? Tìm nắng giữa trời, buổi sáng yên vui trong tiếng nhạc, có bao giờ đông ngọt ngào đến thế. Mùa đông dịu dàng